Đây là chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English, bài số 1. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. Trong bài học hôm nay, quý vị sẽ gặp Max và Kathy là hai người phụ trách chương trình Anh ngữ căn bản nhằm giúp quý vị hiểu thêm về người Mỹ và văn hóa Mỹ. Chủ đề của bài học hôm nay là Where do you come from? Bạn từ đâu đến? Quý vị sẽ học cách hỏi và trả lời câu này dùng động từ come ở thì hiện tại với đại danh từ I và you. Sau đó, quý vị cũng học cách dùng câu Nice to meet you, hân hạnh gặp bạn, và nghe đoạn giới thiệu ông Gary Angleton là người sẽ mách giúp quý vị dùng Anh ngữ trong hai mục là Gary's Tips và Culture Tips. Có những từ ngữ cần nghe trước. New York, tên thành phố New York thuộc tiểu bang New York. San Francisco, tên thành phố San Francisco, Cựu Kim Sơn thuộc tiểu bang California. City, thành phố. State, tiểu bang. The United States hay là the US, Hoa Kỳ. Bây giờ, xin mời quý vị nghe phần đầu của bài học. Hi, I'm Max. Hello, my name is Kathy. Welcome to New Dynamic English. New Dynamic English is a basic English language course and an introduction to American people and culture. Today's unit is, Where do you come from? Good morning, Max. How are you today? Fine, thank you. And you? Just fine. Hello, everyone. My name is Kathy. I come from New York. New York? Yes, New York. Where do you come from, Max? I come from San Francisco. San Francisco? That's right. San Francisco, California. Bây giờ đến phần thực tập. Quý vị lắng nghe rồi lặp lại. Nghe câu trả lời, chậm trước nhanh sau. Dùng câu I come from. Tiếp theo là tên tỉnh, hay tên tiểu bang, hay tên xứ mình ở. Xin mời quý vị nghe và thực tập. I come from San Francisco. I come from San Francisco. I come from New York. I come from New York. I come from California. I come from California. I come from the United States. I come from the United States. Bây giờ là phần thực tập nữa. Quý vị nghe rồi lặp lại vào chỗ ngưng. Do you come from Los Angeles? No, I don't. I don't come from Los Angeles. I come from New York City. Where do you come from? I come from New York City. California. I come from California. Sau đây là mẫu đối thoại trên máy bay giữa ông Walter Kennedy và ông Michael Davis. Quý vị sẽ nghe câu Nice to meet you, viết tắt ở câu It's nice to meet you, hân hạnh gặp ông bà. Và câu trả lời là Nice to meet you too, tôi cũng hân hạnh gặp ông bà. Xin mời quý vị nghe trước và thực tập sau. Daily Dialogue. On an Airplane. Part 1. Listen to the conversation. My name is Walter. Nice to meet you. Hi, my name is Walter Kennedy. Hello, my name is Michael Davis. Nice to meet you. Nice to meet you too. Listen and repeat.
Hi, my name is Walter, Walter Kennedy. Hello, my name is Michael, Michael Davis. Nice to meet you. Nice to meet you too. Chủ đề của phần kế tiếp của bài học hôm nay, Welcome to Washington, là những câu nói thường dùng hàng ngày. Quý vị sẽ nghe cô Elizabeth Moore phụ trách chương trình Functioning in Business, Anh ngữ thương mại, và Larry Smith, người giới thiệu của hai chương trình. Trước hết xin nghe mấy chữ khó. On the air là đang trực tiếp nói với đài truyền thanh hay truyền hình, hay là đang truyền thanh, truyền hình. Off the air, ngoài hay là xong chương trình truyền thanh hay truyền hình. The mall đánh vần M-A-L-L, đó là khu công viên giữa đường Constitution và Independence ở Washington, kéo dài từ điện Capitol, Quốc hội, tới đài kỷ niệm Lincoln. Chung quanh có nhiều bảo tàng viện và các đài kỷ niệm. Nơi này là nơi có nhiều du khách ở Mỹ và ngoại quốc thường đến thăm. The United Nations, Liên Hiệp Quốc. Quý vị có nghe chữ on trong câu Her show is on next, là chương trình kế tiếp, là chương trình của cô ấy. To miss, đánh vần M-I-S-S, to miss a place, là nhớ một nơi nào. International, quốc tế, international students, hay là foreign students, sinh viên ngoại quốc. Spanish, tiếng Tây Ban Nha. Russian, tiếng Nga. Chinese, tiếng Trung Hoa. Move, M-O-V-E, tức là dọn nhà. Pretty often, khá thường. About to begin, sắp bắt đầu. Mở đầu quý vị nghe Max giới thiệu cô Elizabeth Moore, người điều khiển chương trình Functioning in Business, Anh ngữ thương mại. Người điều khiển chương trình tiếng Anh gọi là host, đánh vần H-O-S-T. Xin mời quý vị nghe. Okay, and we're off the air. Good show. Thanks, Larry. Larry, have you met Max? Yes, I have. Good show, Max. Welcome to Washington. Thanks, Larry. Max, how do you and your wife like your new house? Oh, we like it a lot. Do you miss San Francisco? A little. But Washington and San Francisco are both very international. I was at the mall yesterday, and there were people speaking Spanish and Russian and Chinese. It sounded like the United Nations. How long have you lived in Washington, Kathy? I moved here several years ago. Where from? From New York City. Do you miss New York? Sometimes, but I go there pretty often. Oh, hi, Elizabeth. Elizabeth, have you met Max? No, I haven't. Elizabeth, this is Max Wilson. Max just moved here from San Francisco. Max, this is Elizabeth Moore. Elizabeth is the host of Functioning in Business. Her show is on next. Nice to meet you, Elizabeth. It's nice to meet you too, Max. Excuse me, but my show is about to begin. Good luck. Good luck. Okay, Larry, I'm ready when you are. Ready for Functioning in Business. Cue music. Hello, I'm Elizabeth Moore. Welcome to Functioning in Business. Functioning in Business is an intermediate-level business English course with a focus on American business practices and culture. Today's unit is Introductions, Part 1. Bắt đầu, ông Larry giới thiệu với quý vị chương trình Anh ngữ thương mại Functioning in Business. Functioning in Business, Anh ngữ thương mại, là một lớp Anh ngữ trung cấp, chú trọng vào các tập tục và đời sống thị trường kinh doanh Hoa Kỳ. Đây là bài học đầu tiên, giới thiệu phần 1, Introduction Part 1. Có mấy chữ khó quý vị cần nghe trước. Language Functions là chức năng ngôn ngữ, tức là dùng ngôn ngữ thế nào. Business Trip là chuyến đi vì công việc, kinh doanh. Meetings, các buổi họp hay gặp mặt. Participants là những thành phần tham dự, người tham dự. Negotiations, thương lượng. Conduct Business là điều hành công việc kinh doanh hay thương mại. Bây giờ quý vị hãy nghe Elizabeth giới thiệu chương trình. In this program, we will follow the story of an important business trip. We will follow the meetings and negotiations between several international companies. As we study these meetings, we'll interview some of the participants.
We will also look closely at the language they use for conducting business in English. We'll see how successful use of English can lead to success in business and in international communication. Trong chương trình này, chúng ta sẽ theo dõi chuyện kể lại, một chuyến đi về công việc kinh doanh thương mại quan trọng. Chúng ta sẽ theo dõi các buổi họp và thương lượng giữa nhiều công ty quốc tế. Trong khi ta nghiên cứu những buổi họp này, chúng ta sẽ phỏng vấn những thành phần tham dự. Chúng ta cũng xét kỹ tiếng Anh họ dùng để điều hành thương mại. Chúng ta sẽ thấy rằng thạo tiếng Anh có thể dẫn đến thành công trong thương mại và trong giao dịch quốc tế. Sau đây là cuộc phỏng vấn của cô Elizabeth với ông Gary Ingleton, người phụ trách điều khiển chương trình Gary's Tips, là mục chỉ dẫn của ông Gary, và Culture Tips, mục chỉ dẫn về văn hóa. Quý vị sẽ nghe những chữ khó. Guest, G-U-E-S-T, khách, người được mời lên chương trình. Regular features, feature, F-E-A-T-U-R-E-S. Regular features là những mục thường xuyên. Linguistics, khoa ngôn ngữ học, L-I-N-G-U-I-S-T-I-C-S, linguistics, khoa ngôn ngữ học. Tips, T-I-P-S, lời mách giúp, mẹo, chỉ dẫn. Documentary, một phim hay phóng sự tài liệu. Background, đánh vần, B-A-C-K-G-R-O-U-N-D, background là quá trình học vấn về nghề nghiệp của một người. Quý vị cũng nghe chữ BA, tức là Bachelor of Arts degree, văn bằng cử nhân 4 năm đại học. MBA, Master of Business Administration degree, văn bằng cao học kinh doanh. UCLA, University of California at Los Angeles. Business Situations, trường hợp hay hoàn cảnh thương mại. Harvard Business School, trường cao học quản trị kinh doanh Harvard. Radio show, chương trình truyền thanh. Local, địa phương, L-O-C-A-L, địa phương hay là trong vùng. Listeners, thính giả. Consulting, cố vấn. Consultant, đánh vần C-O-N-S-U-L-T-A-N-T, là người cố vấn. Quý vị cũng nghe chữ take a break, là chúng ta hãy nghỉ giải lao. Bây giờ mời quý vị nghe cuộc phỏng vấn. Our guest today is Gary Angleton. Gary is the host of Gary's Tips and also of Culture Tips. Gary's Tips and Culture Tips will be regular features on functioning in business. Hello, Gary. Welcome to our show. Hello, Elizabeth. It's great to be here. On each Functioning in Business program, you'll talk about how to use English in business situations. That's right. I'll give tips about American culture and about using the English language in business. I'm glad we're able to do this radio show together. I am too. I'm excited about doing a radio documentary on using English for business. Me too. I think it will be interesting and useful for our listeners. Gary, let's tell our listeners a little about your background. Sure. What do you want to know? How did you get into the language consulting business? Well, my training is in linguistics. Oh, where did you study linguistics? I studied at UCLA. That's the University of California at Los Angeles, right? Right. I got my BA there in 1979. Then I went to Harvard Business School to do an MBA. While I was doing my MBA, I taught business English to foreign students. That's interesting. After I got my MBA, I started my own business. I began helping foreign companies do business in the United States. Now I also work with international business people who need help with their English. We're so happy to have you on our show. I'm happy to be here. Great. Let's take a break. Quý vị vừa học xong bài học số 1 trong chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả và xin hẹn gặp lại trong bài học kế tiếp.